Nhân tiện nói về chuyện ý tưởng và sáng tạo, ngay sau đây Ngọc Quý xin giới thiệu với các bạn một giải pháp về công nghệ vô cùng hữu ích. Có lẽ ai trong chúng ta cũng đều không ít lần phải mang máy tính của mình đi sửa, vì đồ công nghệ sử dụng sau một thời gian sẽ gặp một vài vấn đề trục trặc. Tuy nhiên, cùng với sự phát triển của khoa học thì giờ đây anh Nguyễn Xuân Hoàng đã khiến cho việc sửa chữa máy tính trở nên đơn giản và thuận tiện hơn rất nhiều. Chỉ cần ngồi ở nhà, chiếc máy tính của chúng ta vẫn có thể được sửa chữa một cách nhanh gọn. Nguồn gốc của những phát minh sáng chế, cải tiến sáng tạo đến từ sự ngẫu nhiên hoặc mong muốn mang đến tiện ích cho cuộc sống. Như ý tưởng tạo ra công nghệ sửa máy tính từ xa của anh Hoàng cũng xuất phát từ lý do rất đời thường, thiết thực. Thường là rất hay đi công tác, ba Hoàng thì cứ hay kêu là máy tính bị hư phải sửa. Mình bảo thôi ba cứ chờ đến khi nào con đi công tác về thì con sửa. Có một cô em gái thì cô yêu cầu mình sửa máy tính thì mình bảo thôi em ra ngoài tiệm sửa đi. Nhưng mà thì cô bảo là không, nhưng mà máy em có rất nhiều dữ liệu quan trọng nên phải là anh sửa thì mới được. Thì mình nghĩ là như vậy là có nhu cầu về bảo vệ dữ liệu. E-Linkage phát triển một cái thiết bị USB rất là nhỏ gọn. Khách hàng chỉ làm một thao tác rất là đơn giản thôi là cắm cái pin này vào máy tính thì mình sẽ có thể là touch để yêu cầu là dịch vụ, và sau đó thì nếu mà mình đồng ý thì cái chuyên gia từ xa có thể điều khiển và khắc phục máy tính của khách hàng. Đây là một cái ví dụ, là một trường hợp mà gọi là rất là nghiêm trọng, tức là khi máy tính bật lên là màn hình xanh thì thông thường với các công nghệ hiện tại bây giờ là khách hàng chỉ có một chọn lựa thôi là đem cái máy này tới trung tâm bảo hành sửa. Nhưng mà công nghệ E-Linkage là có thể khắc phục cái lỗi này từ xa. Tất cả mọi thao tác, thậm chí là có thể vào được cả cài lại Windows cho máy tính, hoặc là thậm chí là vào cả BIOS setup. Khi máy tính gặp vấn đề, không chỉ là việc giảm công sức đi lại để sửa máy tính, mà chuyện đảm bảo an toàn với dữ liệu của mình thật sự là điều ai cũng quan tâm. Công nghệ của E-Linkage có một cái đặc trưng nữa là có khả năng là bảo vệ dữ liệu của khách hàng. Khách hàng có thể ngồi xem, theo dõi mà có thể là đi ra chỗ khác. Nhưng mà đặc biệt là khi mà khách hàng đi ra chỗ khác thì chuyên gia cũng không thể nào lấy được cái dữ liệu của khách hàng từ xa. Máy tính bình thường ở nhà thì đã vào được thì đương nhiên là có thể lấy được dữ liệu ra rồi. Nói chung là để chuyên gia từ xa mà có thể lấy dữ liệu của khách hàng ấy thì chỉ có là hai cách thôi. Một là chuyên gia sẽ qua cái kết nối mạng của máy tính, xong upload dữ liệu trong dữ liệu của khách hàng lên một cái địa chỉ website khác. Công nghệ E-Linkage có một sự khác biệt là tất cả mọi giao dịch là đều đi qua USB hết. Nên trong quá trình điều khiển từ xa thì tất cả các kết nối mạng của máy tính là sẽ bị cắt. Khách hàng có thể chủ động cắt, hoặc là phần mềm của E-Linkage sẽ tự động cắt. Thì như vậy lúc đó máy tính nó sẽ giống như là một cái ốc đảo và không có cái đường nào mà upload dữ liệu ra ngoài được. Còn cách thứ hai là khi mà chuyên gia cố tình mở cái file dữ liệu ở trên máy tính khách hàng và nhìn từ xa thì cái phần mềm của E-Linkage sẽ phát hiện có một cái sự truy xuất vào cái dữ liệu khách hàng, và tất cả những cái ứng dụng mà truy xuất vào file đó là khi mà gửi lên màn hình từ xa là sẽ bị xóa hết nội dung, và như vậy là chuyên gia chỉ thấy một cái màn hình đen ở phía đấy thôi. Như vậy là khách hàng hoàn toàn yên tâm. Công nghệ này cho phép khắc phục từ xa các vấn đề về phần mềm của máy tính trong mọi tình huống, kể cả với máy tính bị lỗi hoặc chưa cài đặt hệ điều hành. Khách hàng sẽ không cần bước chân khỏi nhà, vẫn có thể chọn được dịch vụ sửa chữa cài đặt máy tính cho mình chỉ bằng việc cắm chiếc USB eLink vào máy. Đơn giản, an toàn và linh hoạt chính là giá trị khác biệt để công nghệ của E-Linkage được cấp bằng sáng chế. Hiện nay nhiều người cài cái TeamViewer vô trong cái máy để mà cũng có thể là cài đặt hay là làm một số thao tác từ xa được. Thì như vậy thì cái sản phẩm của mình á có một cái sự khác biệt như thế nào với cái TeamViewer không ạ? TeamViewer thì nó hoạt động khá tốt để giải quyết các vấn đề của khách hàng, nhưng mà có những cái tình huống giống như là hệ điều hành không thể khởi động được thì lúc đó không khởi động hệ điều hành thì TeamViewer cũng không thể chạy được. Nhưng mà đối với E-Linkage thì là vẫn có thể khắc phục được. Cái thứ hai là an toàn. Chuyên gia sử dụng TeamViewer để sửa máy khách hàng thì là chuyên gia sẽ dùng cái đường network Evo thì mới chạy được TeamViewer. Và khi mà đã có network rồi thì chuyên gia hoàn toàn có thể qua đường đó có thể upload dữ liệu của khách hàng lên một cái địa chỉ website khác. Để sử dụng TeamViewer thì nói chung là vẫn khá phức tạp, tức là người dùng phải vào website rồi download phần mềm rồi chạy cấu hình các thứ khác thì mới sử dụng được. Thì đối với những người mà ít có kinh nghiệm giống như là ông cụ của Hoàng là 70 tuổi thì không thể dùng cái đó được, thì cái của E-Linkage rất là đơn giản, tức là chỉ cần cắm cái pin vào là chuyên gia có thể bắt đầu là kiểm soát được máy của khách hàng. Chiếc USB eLink sẽ đóng vai của một chuyên viên máy tính, giải quyết vấn đề cho khách hàng mọi lúc mọi nơi.
Và kỳ vọng của Elingate là tạo ra một nền tảng như là Uber cho các dịch vụ hỗ trợ về công nghệ thông tin. Tính năng bảo vệ dữ liệu cho phép khách hàng yên tâm khi nhận sự hỗ trợ của một chuyên gia IT không quen biết trên thế giới, mở ra cơ hội kinh doanh cho tất cả các chuyên gia máy tính, đồng thời cũng tạo ra một nguồn cung dịch vụ phong phú và đa dạng với giá thành cạnh tranh. Elingate sẽ là một cái cổng kết nối trung gian để các đơn vị cung cấp dịch vụ, các đơn vị sửa máy tính thì sẽ qua cái cổng của Elingate để cung cấp dịch vụ tới cho khách hàng. Nó giống như là một cái chợ dịch vụ. Đúng rồi, đó. sau này sẽ chưa. Ý tưởng tuyệt vời là thế, nhưng thật sự chiếc USB eLink cho đến thời điểm này chưa chính thức được thương mại hóa trên thị trường. Trong khi đó, một đứa con khác của Elingate mới là sản phẩm ra đời trước. Đó là sản phẩm eLink KVM, hiện đang được phân phối và sử dụng tại nhiều doanh nghiệp. Là sản phẩm của Việt Nam, Bitmax được cái cơ duyên là tiếp cận và thấy được sản phẩm này từ những ngày đầu phát triển, cảm thấy sản phẩm này rất là hay. Mức độ để mà phát triển thị trường thì sản phẩm này khá là tốt, không có sản phẩm nào có thể có những tính năng cao cấp hơn sản phẩm này đang có, chi phí rất là tốt. Đối với các sản phẩm khác, nhà cung cấp họ sẽ không phát triển các cái phiên bản update hay hỗ trợ cho mình nhiều. Còn đối với chỗ Elingate hỗ trợ cho mình từ xa, trực tiếp trên cái KVM này luôn, lẫn định kỳ sẽ có những các bản update hoặc nâng cấp mới hoặc những gì cải tiến mới. Với sự ra đời của Elingate thì cũng được sự chào đón của khá nhiều công ty. Họ cũng đã sử dụng sản phẩm để áp dụng trong các bài toán quản lý hệ thống server, rồi quản lý những cái xử lý những vấn đề ở trong một văn phòng. Đầu tiên mình nghĩ là mình sẽ làm cái eLink trước. Đúng rồi. Nhưng sau đó thì mình lại đi làm cái eLink KVM trước. Vì sao vậy? Thực sự eLink nó là một cái gọi là một cái công nghệ mới, nó có thể gọi là có thể thay đổi hoàn toàn cái cách cung cấp dịch vụ. Mà khi mà một cái sản phẩm mới thì nó sẽ đầu tư cần rất nhiều bài toán đầu tư về đào tạo lại thị trường, rồi marketing, quảng cáo và xây dựng một cái nền tảng để có thể đáp ứng rất nhiều khách hàng. Thì chi phí nó quá lớn nên cuối cùng là Elingate là quyết định là mình đi vào phân khúc ngách trước. Tức là các sản phẩm eLink KVM thì họ đã có một cái thị trường rất lâu rồi và cái lợi nhuận trên cái phân khúc đó là khá cao, nên Elingate quyết định là đi vào cái phân khúc đó trước để tạo cái doanh thu và sau đó thì mới bắt đầu phát triển cái eLink. Như bất cứ một startup nào, cho dù có nền tảng công nghệ vững chắc và đầy tiềm năng, nhưng để khởi đầu thì bài toán thị trường, vốn cũng đều nan giải như nhau. Thế nên Elingate cũng phải biết chọn con đường phù hợp để đi đến đích. Thực sự là chắc mình như anh nói hồi xưa, cách đây khoảng 6 năm là đã có ý tưởng. Thì công ty là Hoàng cũng đã chủ động là đăng ký sáng chế ở Mỹ, ở Việt Nam. Lúc đó thì vẫn làm cho một công ty là đa quốc gia. Nhưng mà mình cũng dành một thời gian là mình tự chế tạo ra những cái gọi là concept để chứng minh cái tính khả thi của công nghệ. Thì sau đó thì cũng làm được một số sản phẩm rồi đi giới thiệu thì cũng đã tìm được một cái đối tác là họ cảm thấy tin tưởng. Thì cách đây 3 năm thì lúc đó là mới bắt đầu là đầu tư tiền, lúc đó mới chính thức là set up công ty Elingate. Đây là một sản phẩm rất là hay. Người IT của mình sẽ ở tại văn phòng và cái thiết bị này ở tại nhà của khách hàng của mình. Nó sẽ giải quyết được vấn đề là cái nguồn nhân sự IT ở thị trường nó sẽ thông minh hơn rất là nhiều. Doanh số của các dịch vụ IT toàn cầu hiện nay là 15 tỷ đô la Mỹ một năm. Và Elingate kỳ vọng khi sản phẩm này tham gia thị trường không chỉ làm thay đổi cách các công ty cung cấp dịch vụ IT mà còn có thể mang về một phần của miếng bánh đó. Thời gian vừa rồi thì Elingate cũng được cái vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao đã giúp hỗ trợ rồi kết nối với các nhà đầu tư rồi kết nối với khách hàng để có thể là giới thiệu cái sản phẩm này để cho tới mọi người biết về cái công nghệ của Elingate. Cái tình huống sao chép là luôn luôn có, mà để bảo vệ nhanh nhất là chúng ta luôn luôn phải đi nhanh hơn đối thủ cạnh tranh. Thì đó thì Elingate sẽ luôn luôn liên tục phát triển, giống như là hoàn thiện những cái tính năng mới cho khách hàng. Ví dụ như là hiện giờ là cái phần mềm điều khiển từ xa ở trên hiện giờ đang được thiết kế để chạy trên laptop, desktop, thì sắp tới là sẽ phiên bản là chạy trên tablet. Thì với phiên bản tablet thì thực sự là cái người support là họ có thể giải quyết tình huống ở bất cứ đâu, có thể ngồi ở bãi biển hoặc là ngồi trên xe buýt, và Elingate sẽ luôn luôn cập nhật những công nghệ mới để có thể là nhanh hơn đối thủ cạnh tranh. Khi cả thế giới bước vào kỷ nguyên 4.0 cũng là thời cơ để các doanh nghiệp công nghệ như Elingate tỏa sáng.
Một phụ huynh hoàn toàn không biết gì về công nghệ thông tin vẫn có thể liên lạc tới chuyên gia và yêu cầu cài đặt các ứng dụng Internet phục vụ việc học tập và loại bỏ các ứng dụng không bổ ích trên máy tính của con mình. Một người dân ở vùng xa có thể kết nối tới bác sĩ chuyên gia đầu ngành để chữa bệnh cho gia đình. Những người lớn tuổi ngày ngày đọc tin tức, giải trí, chia sẻ tương tác trên mạng mà không cần sự hỗ trợ của người thân. Và rất nhiều công năng khác mà ai cũng có thể thao tác trên chiếc máy tính. Việc phổ cập công nghệ thông tin tới mọi tầng lớp xã hội sẽ không chỉ là viễn cảnh. Với đam mê và cách lựa chọn từng bước tiến trên con đường khởi nghiệp bằng công nghệ, đội ngũ Elingate đang dần hoàn thiện sản phẩm Elimi để hiện thực mọi mong ước trong một tương lai gần.